Màn hình Android Esson-E, chip TRад N, phân khúc giá rẻ, được lắp đặt hoàn thiện trên Innova đời 2019. Mở camera hành trình. Mở bài hát Phượng Buồn. Cây xăng gần nhất. Siêu thị gần nhất. Sẽ tắm mát tắm buồn. Chỉ đường đến sân bay Tân Sơn Nhất. Kết hợp cam lùi HD.